Chào mừng các bạn đến với kênh Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ, nơi giúp các bạn học tiếng Việt một cách tự nhiên qua những câu chuyện đời thường. Rất vui được gặp lại các bạn trong tập podcast mới. Hôm nay là ngày 22 tháng 6 năm 2025, một ngày hè đẹp trời ở Hàn Quốc. Dù đang là mùa hè, nhưng nhờ có những cơn mưa đầu mùa mà thời tiết buổi tối trở nên rất mát mẻ và dễ chịu. Dạo gần đây mình bắt đầu một khóa học mới, nên việc ra podcast có hơi trễ một chút. Mình xin lỗi và mong các bạn thông cảm nhé. Tối qua sau bữa cơm, mình và con trai đi dạo. Khu mình ở có rất nhiều cây xanh và có cả đường dành riêng cho người đi bộ. Khi đi ngang qua một tiệm kem, con trai mình nói: "Mẹ ơi, con muốn ăn một cây kem." Mình đã mua cho con một cây kem vị sô-cô-la. Khi nhìn con ăn kem một cách ngon lành, tự nhiên mình tự hỏi, hạnh phúc là gì? Một câu hỏi nghe đơn giản, nhưng thật ra rất khó trả lời. Theo bạn, hạnh phúc là gì? Có người nói, hạnh phúc là có nhiều tiền. Có người nói, hạnh phúc là khi mình thành công. Có người nói, hạnh phúc là khi mình yêu và được yêu. Với mình, hạnh phúc có nhiều định nghĩa, và tùy vào hoàn cảnh sống, mỗi người sẽ có một cảm nhận khác nhau. Ví dụ, với những người dân đang sống trong chiến tranh, hạnh phúc là một ngày không có tiếng bom, tiếng súng. Với những người đang thiếu thức ăn, hạnh phúc là một bữa cơm đầy đủ. Với người khuyết tật, hạnh phúc là cảm nhận được cơ thể khỏe mạnh. Với người thất nghiệp, hạnh phúc là tìm được một công việc dù là vất vả. Thất nghiệp có nghĩa là không có việc làm. Với người không có nhà, hạnh phúc là có một nơi trú mưa. Nơi trú mưa có nghĩa là nơi để tránh mưa. Như vậy, hạnh phúc không phải là thứ gì to lớn, mà đôi khi chỉ là những điều rất nhỏ trong cuộc sống. Khi còn nhỏ, chúng ta dễ cảm thấy hạnh phúc hơn, phải không? Một cây kem, một món đồ chơi nhỏ, hay một buổi đi chơi công viên cũng làm chúng ta cười vui cả ngày. Nhưng khi lớn lên, nhiều người lại thấy khó hạnh phúc hơn. Tại sao vậy? Mình nghĩ là vì khi lớn lên, chúng ta quên mất cách biết ơn. Các bạn có biết lòng biết ơn là gì không? Lòng biết ơn nghĩa là khi mình nhận được điều gì, dù là nhỏ, mình biết cảm ơn vì điều đó. Ví dụ, khi mình ăn một quả táo, mình cảm ơn người nông dân đã trồng ra quả táo đó. Khi trời mưa mà mình ngồi trong ngôi nhà ấm áp, mình cảm ơn vì có một mái nhà. Khi có lòng biết ơn, mình sẽ dễ cảm thấy hạnh phúc hơn. Bạn không cần một ngôi nhà lớn, một công việc danh giá hay đi du lịch khắp nơi. Chỉ cần bạn cảm thấy biết ơn vì những gì mình đang có là bạn đã chạm tới hạnh phúc rồi. Giờ mình sẽ chia sẻ với bạn một bài tập rất đơn giản nhưng giúp bạn cảm thấy hạnh phúc hơn mỗi ngày nhé. Bạn hãy viết ra 3 điều bạn cảm thấy biết ơn trong ngày hôm đó. Thời điểm thích hợp là buổi sáng sau khi thức dậy hoặc buổi tối trước khi đi ngủ. Ví dụ, mình biết ơn vì hôm nay có sức khỏe tốt. Mình biết ơn vì có cơm ngon để ăn. Mình biết ơn vì được nói chuyện với một người bạn tốt. Bạn có thể viết vào sổ hoặc ghi vào điện thoại cũng được. Hãy thử mỗi ngày trong một tuần và cảm nhận sự thay đổi trong tâm trạng của bạn. Ngay lúc này nếu bạn hỏi mình, bạn biết ơn điều gì nhất? Thì mình sẽ trả lời: mình biết ơn chiếc laptop và micro đang giúp mình thu âm podcast này. Không có chúng, mình đã không thể chia sẻ tiếng Việt đến với các bạn khắp nơi trên thế giới. Mỗi khi hoàn thành một tập podcast, mình cảm thấy rất vui. Đó là niềm hạnh phúc của mình. Còn bạn thì sao? Định nghĩa hạnh phúc của bạn là gì? Hôm nay bạn biết ơn điều gì nhất? Bạn có thể chia sẻ cùng mình qua phần bình luận nhé. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe tập podcast hôm nay. Mình rất biết ơn từng lượt nghe, từng cái like
từng bình luận dễ thương mà các bạn gửi đến. Chúng mình đang cùng nhau học tiếng Việt mỗi ngày. Và mình tin rằng nếu bạn có lòng biết ơn với chính hành trình học của mình, thì tiếng Việt sẽ trở nên dễ dàng và thú vị hơn rất nhiều. Chúc bạn một ngày bình an, vui vẻ và đầy năng lượng tích cực. Đừng quên viết 3 điều bạn biết ơn hôm nay nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo của Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Xin chào và tạm biệt.